Vượt Indonesia, tuyển Việt Nam được xếp hạt giống số 1 AFF Cup 2024. Đội tuyển Việt Nam vượt Indonesia để cùng Thái Lan được xếp vào nhóm hạt giống số 1 tại giải ASEAN Championship 2024, tên mới của AFF Cup. AFF kể từ năm 2024 được đổi tên thành ASEAN Championship, diễn ra từ từ ngày 23 tháng 11 năm 2024 đến ngày 21 tháng 2 năm 2025. Tới thời điểm hiện tại, ban tổ chức giải đấu đã chốt lịch bốc thăm vào ngày 21 tháng 5 tại thủ đô Hà Nội, Việt Nam. Giải năm nay quy tụ 10 đội tuyển trong khu vực Đông Nam Á, gồm Việt Nam, Thái Lan, Indonesia, Malaysia, Campuchia, Myanmar, Philippines, Singapore. Lào cùng đội thắng ở trận play-off giữa Brunei và Đông Timor. Ban tổ chức căn cứ vào thành tích của các đội tuyển ở hai kỳ AFF Cup gần đây nhất để phân định hạt giống. Thái Lan đương nhiên nằm ở nhóm hạt giống số một khi đăng quang cả hai lần gần nhất. Việt Nam và Indonesia cũng có một lần giành Á quân và một lần lọt vào bán kết, song thầy trò tân huấn luyện viên Kim Sang-sik được xếp hạt giống số một do tình hơn. Đoàn quân của Sinteyong về chỉ số phù. Indonesia vì thế rơi xuống nhóm hạt giống số 2 cùng Malaysia. Nhóm hạt giống thứ ba gồm Singapore và Philippines, tiếp đến có Myanmar và Campuchia. Cuối cùng, nhóm 5 gồm Lào và đội thắng ở cặp play-off giữa Brunei và Đông Timor. Thể thức thi đấu tại ASEAN Championship 2024 với 10 đội được chia làm 2 bảng, mỗi bảng 5 đội thi đấu vòng tròn tính điểm theo thể thức sân nhà và sân khách. 2 đội đứng đầu mỗi bảng lọt vào bán kết. Vòng bán kết và chung kết vẫn sẽ diễn ra lượt đi và lượt về. Sự vươn lên mạnh mẽ của Indonesia là yếu tố khiến giải ASEAN Championship 2024 trở nên hấp dẫn hơn. Trong tay chiến lược gia Sinteyong hiện có dàn cầu thủ nhập tịch chất lượng khiến cho các đội bóng ở châu Á đều phải kiêng dè. Họ đã 3 lần liên tiếp đánh bại đội tuyển Việt Nam, một lần ở ASEAN Cup 2023 và 2 lần ở vòng loại thứ 2 World Cup 2026. Indonesia trong quá khứ chưa từng vô địch AFF Cup nên đội bóng xứ Vạn Đảo đặt mục tiêu cao ở giải đấu năm nay. Đội tuyển Việt Nam cũng rất muốn vươn mình cùng tân huấn luyện viên Kim Sang-sik, trong khi Thái Lan sẽ làm tất cả để bảo vệ ngôi vương bóng đá Đông Nam Á. Dư luận bóng đá Đông Nam Á hy vọng sẽ được chứng kiến cuộc đối đầu duyên nợ giữa đội tuyển Việt Nam và Indonesia, nơi hai người bạn thân Kim Sang-sik và Sinteyong sẽ đụng độ nhau. Chuyện đề cử Phạm Văn Quyến làm trợ lý cho tân huấn luyện viên Kim Sang-sik. Mạng xã hội mấy hôm nay dần dần truyền đề cử Phạm Văn Quyến làm trợ lý cho tân huấn luyện viên Kim Sang-sik trên đội tuyển Việt Nam. Thực chất, vụ đề cử Phạm Văn Quyến làm trợ lý cho chiến lược gia người Hàn Quốc chỉ xuất phát từ người hâm mộ Nghệ An trên trang mạng xã hội có tên Nghệ An quê tôi. Đề cử trên phân tích chuyện đội tuyển Việt Nam đang quyết những chân sút mang tầm sát thủ và những trận đấu gần đây nhất ở cấp đội tuyển thì hiệu suất ghi bàn thấp, thiếu tính sát thương. Từ đó các cổ động viên xứ Nghệ chợt nghĩ đến Phạm Văn Quyến, một chân sút sát thủ từng sở hữu bản năng săn bàn, nhận quả bóng vàng năm 19 tuổi lẫn kỹ năng tác chiến độc lập trong phạm vi hẹp trước các đối thủ to, cao. Và đề bạt mong muốn huấn luyện viên Kim Sang-sik sẽ có một trợ lý giúp ông gần gũi và truyền đạt kinh nghiệm đến các tiền đạo. Từ đề cử trên cũng có nhiều tranh luận cho rằng Phạm Văn Quyến chưa đủ tuổi. Nhất là ở đội SL Nghệ An, Văn Quyến mới chỉ đóng góp ở vai trò trợ lý và cũng chưa tạo được dấu ấn sâu đậm nơi hàng tiền đạo đội bóng xứ Nghệ, vốn đang nghỉ ạch ở nhóm cuối bảng V-League và vất vả với việc trụ hạng mùa bóng này. Ở chiều ngược lại, không ít các bình luận ủng hộ Phạm Văn Quyến và cho rằng nên tạo điều kiện để cựu tuyển thủ này thể hiện trong vai trò huấn luyện viên. Nhất là Quyến từng trau dồi học hỏi để có bằng cấp huấn luyện và khá thành công với các đứa trẻ của SL Nghệ An.